Triệu Lệ Dĩnh bác bỏ tin đồn có tình mới và chuyện Phùng Thiệu Phong có quan hệ với Nghê Ni. Gần đây, tin tức về chuyện tình cảm của Phùng Thiệu Phong đang lan truyền trên mạng. Có vẻ như anh ấy hiện đã có bạn gái ổn định và mối quan hệ của họ đã bước vào giai đoạn trưởng thành. Gần đây người ta phát hiện họ đi cùng nhau nhiều lần và rất thân thiết. Người bạn gái này tên là Chu Lâm Gia, sinh năm 1996, kém Phùng Thiệu Phong 19 tuổi. Cô tốt nghiệp Đại học Truyền thông Trung Quốc và đã tham gia vào các bộ phim truyền hình và điện ảnh như Flying Light và Hello, Flame Blue. Trong những năm gần đây, cô đã dần chuyển mình thành một blogger nổi tiếng trên mạng, thu hút hàng triệu người hâm mộ trên các nền tảng xã hội. Phong cách của cô táo bạo và thời thượng, hoàn toàn khác biệt so với những người tiền nhiệm của Phùng Thiệu Phong như Triệu Lệ Dĩnh và Nghê Ni. Phùng Thiệu Phong bị chụp ảnh nắm tay một người phụ nữ bí ẩn, gây hiểu lầm rằng cô là một người đẹp thượng lưu nghiệp dư, nhưng sau khi xác nhận, sự thật chính là Chu Lâm Gia. Đầu tháng 6 năm 2025, một bức ảnh thân mật của cặp đôi hẹn hò trong xe hơi đã bị phát hiện. Chu Lâm Gia ngại ngùng nép vào người Phùng Thiệu Phong, trong mắt tràn đầy sự cưng chiều. Đầu tháng 3, họ đã nhiều lần được nhìn thấy đi mua sắm ở siêu thị và đi dạo cùng nhau. Phùng Thiệu Phong thậm chí còn chủ động thanh toán tiền rồi cùng Chu Lâm Gia đi xe về nhà, hệt như một cặp đôi già. Vì Phùng Thiệu Phong và vợ cũ Triệu Lệ Dĩnh có một cậu con trai tên là Tương Tường, anh có thể sẽ chọn cách giữ kín chuyện tái hôn để tránh gây ra sự bàn tán rộng rãi của công chúng. Triệu Lệ Dĩnh vẫn giữ im lặng về mối quan hệ mới của mình và tập trung vào sự nghiệp và việc nuôi dạy con cái, nằm trong việc cùng nhau nuôi dạy con cái. Nhiều người cho rằng Phùng Thiệu Phong có quyền theo đuổi hạnh phúc sau khi ly hôn, và tính cách sôi nổi của Chu Lâm Gia hoàn toàn phù hợp với anh. Sự nổi tiếng trên mạng của Chu Lâm Gia hoàn toàn trái ngược với hình ảnh vẻ đẹp cổ điển kể trước đây của Phùng Thiệu Phong. Điều này đã làm dấy lên nhiều cuộc thảo luận về quan điểm của anh về tình yêu. Mặc dù có tin đồn về Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh tái hôn, tuyên bố mẹ Phùng tặng một căn nhà sang trọng để đổi lấy sự hòa giải và tổ chức lại hôn lễ, vân vân. Nhưng có một mâu thuẫn rõ ràng giữa những điều này và mối quan hệ hiện tại của anh. Xu hướng tái hôn chủ yếu tập trung vào khoảng ngày 18 tháng 6 năm 2025, trong khi ngay từ ngày 13 tháng 6, những cảnh thân mật của cả hai với Chu Lâm Gia đã bị vạch trần, và không có bằng chứng thực tế nào về tin đồn này. Phùng Thiệu Phong đã xuất hiện nhiều lần trước công chúng, nếu anh thực sự tái hôn với Triệu Lệ Dĩnh. Động thái này chắc chắn sẽ gây ra tranh cãi về mặt đạo đức, điều này không phù hợp với hình ảnh khiêm tốn thường thấy của anh. Đồng thời, nguồn gốc của tin đồn tái hôn cũng khá mơ hồ. Bằng chứng về mối quan hệ giữa Phùng Thiệu Phong và Chu Lâm Gia có thể được xác nhận thông qua ảnh chụp của paparazzi, chương trình phát sóng trực tiếp của bạn bè và các khía cạnh khác. Cư dân mạng cho rằng tình trạng của cô không hề thua kém các bạn gái cũ của Phùng Thiệu Phong. Về phần Phùng Thiệu Phong, anh ta mặc một chiếc áo phông đen giản dị, đứng một bên, không giấu được nụ cười. Trong lúc ăn, hai người vẫn không ngừng trao đổi với nhau mà không tránh khỏi sự nghi ngờ. Nắm tay nhau, nắm thật chặt, không thể rời mắt khỏi nhau. Sau bữa tối, họ cùng nhau đến một cửa hàng sửa xe. Tâm lý của họ tôi đang yêu. Khi chúng tôi nói chuyện về phụ tùng ô tô trong cửa hàng, bạn gái tôi không hề tỏ ra lo lắng chút nào. Người chủ cũng rất vui vẻ trò chuyện, còn Phùng Thiệu Phong thì đang gọi điện thoại ở cửa. Cứ vài phút, mắt anh lại nhìn đi hướng khác. Cảnh tượng này thật kinh tởm dù tôi có nhìn thế nào đi nữa. Một số cư dân mạng than thở rằng Phùng Thiệu Phong đã đưa ra lựa chọn đúng đắn lần này, cô là người thực tế và đáng tin cậy. Tất nhiên, một số người phàn nàn rằng sự chênh lệch tuổi tác quá lớn và trông kỳ lạ. Dù sao thì cô gái này cũng kém Phùng Thiệu Phong 19 tuổi. Nhưng còn Phùng Thiệu Phong thì sao? Không giải thích, không phản hồi, không chú ý đến bất kỳ giọng nói nào. Thái độ của anh ta cho thấy rõ ràng anh ta chỉ quan tâm đến cảm xúc của mình và bạn gái. Đúng là Phong giữ thái độ khiêm tốn,
không bao giờ đề cập đến chuyện này trên Weibo và không bao giờ đăng lên Moment. Nhưng chi tiết về sự tương tác giữa hai bên không thể bị che giấu. Một số cư dân mạng đã tìm lại một đoạn video từ năm ngoái và phát hiện ra rằng hai người thực sự đã hẹn hò được gần 2 năm. Đây không phải là một mối quan hệ mới, mà là sự nâng cấp của một mối quan hệ cũ. Nếu suy nghĩ kỹ lại thì chuyện tình cảm trước đây của Phùng Thiệu Phong quả thực không hề suôn sẻ. Cuộc hôn nhân của Triệu Lệ Dĩnh gây ra nhiều tranh cãi. Nhiều tin đồn về việc tái hôn sau khi ly hôn đã được lan truyền không chỉ một lần. Ngay khi những bức ảnh về bữa tối này được công bố, tưởng tượng về việc tái hôn đã tan vỡ. Triệu Lệ Dĩnh bận rộn với sự nghiệp, trong khi Phùng Thiệu Phong lại bận rộn với cuộc sống riêng. Hai người họ đã đi theo những con đường khác nhau và không bao giờ gặp lại, luận rằng tốt hơn hết là chia tay và sống hạnh phúc mãi mãi. Nhìn vào mối quan hệ mới của Phùng Thiệu Phong, tình hình rõ ràng đã khác. Cô gái này vui vẻ, khiêm tốn và có tính tình giản dị. Trong bữa tối, anh đã chủ động giao lưu với Arif Lee, chào hỏi và vỗ vai anh như một người bạn. Cư dân mạng bình luận rằng khả năng hòa nhập vào một vòng tròn là một kỹ năng thực sự. Nhưng cũng có thông tin cho rằng cô gái này không thuộc giới này và có trình độ học vấn tốt. Vì không phải là người nổi tiếng nên anh ấy có vẻ thực tế hơn. So với những mối quan hệ hào nhoáng, nổi tiếng, cảm giác giản dị này thoải mái hơn nhiều. Phùng Thiệu Phong đã lớn tuổi, nhưng bạn gái của anh lại khiến anh trông rất trẻ. Cách họ nắm tay nhau khi đi bộ khiến họ trông giống như một cặp đôi thực sự. Với những chi tiết này, trung niên ngoài 40. Một số người than thở rằng việc yêu đương thực sự có thể khiến con người ta trẻ lại. Nhưng câu hỏi đặt ra là, Phùng Thiệu Phong có thực sự duy trì được mối quan hệ này không? Suy cho cùng, hành trình cảm xúc của anh chưa bao giờ thiếu những khúc quanh và ngã rẽ. Từ Nghê Ni đến Lâm Vân, rồi đến Triệu Lệ Dĩnh. Những cái tên này lại nổi tiếng hơn cái tên trước. Mọi mối quan hệ đều có thể gây ra những cuộc tranh luận gay gắt, nhưng kết quả thì không bao giờ tốt đẹp. Liệu cô bạn gái mới này có thể phá vỡ được vòng luẩn quẩn này không? Có lẽ chỉ có thời gian mới có thể đưa ra câu trả lời. Cuối cùng, họ ra khỏi cửa hàng sửa xe và đi đến ga tàu điện ngầm. Đó là điều mà một cặp đôi bình thường thường làm. Không có xe sang trọng đến đón, không có đội vệ sĩ đông đảo. Cảm giác về thiên nhiên này thật đáng ngạc nhiên và chân thực. Bữa tiệc tối đã được chụp ảnh, cửa hàng sửa chữa đã được chụp ảnh và tàu điện ngầm cũng đã được chụp ảnh. Nhưng Phùng Thiệu Phong vẫn giữ được bình tĩnh. Thật thú vị khi một ngôi sao lớn lại có cuộc sống như một người bình thường. Cư dân mạng bình luận rằng Phùng Thiệu Phong cuối cùng cũng tìm được một cô bạn gái thực tế. Một số người thì ghen tị. Nói rằng khoảng cách tuổi tác quá lớn và mối quan hệ này chắc chắn sẽ không kéo dài được lâu. Giống như những bi kịch trong thế giới tình yêu ngay cả khi có tình yêu mới. Những lời đồn đại về tình yêu cũ vẫn không bao giờ dừng lại. Nhưng xét theo tình hình quay phim thực tế và tin tức trong giới, cuộc sống của Phùng Thiệu Phong đã sang trang mới. Mối quan hệ của anh với Chu Lâm Gia cũng đang dần tiến tới hôn nhân. Phùng Thiệu Phong dẫn bạn gái mới đi ăn tối, trở thành nhóm kiểm soát làng giải trí trong nước sau 4 năm ly hôn. Ngành giải trí ngày nào cũng có chuyện không hay xảy ra. Nhưng đây là người duy nhất có thể khiến bạn trai cũ của mình trở thành người tham khảo. Tuần trước, Phùng Thiệu Phong được chụp ảnh đang ăn lẩu cùng bạn gái mới Chu Lâm Gia và Lý Trí Đình. Trong video, người phụ nữ đội mũ bóng chày màu trắng và vẫy tay chào máy quay sau khi ăn. Ngày hôm sau, giới săn ảnh tiếp tục tiết lộ. Phùng Thiệu Phong vừa đưa con trai Tương Tường đến bệnh viện để điều trị vào tuần trước. Chiều hôm đó Triệu Lệ Dĩnh đến đón đứa trẻ. Dòng thời gian chính xác hơn so với các bộ phim hàng đầu. Trong lúc cư dân mạng đang trầm trồ trước sự phối hợp ăn ý của hai người trong việc nuôi con, Triệu Lệ Dĩnh lại bùng nổ. Có người tung tin đồn cô ngoại tình với đạo diễn Triệu Đức Ân. Còn nói người đàn ông thoải mái.
Cô ấy nhảy thẳng lên nền tảng mạng xã hội và lên tiếng, EDT mẹ mày vì đã tiết lộ chuyện nhảm nhí này. Các người đã phải chịu đựng những điều tồi tệ trong khi tôi liều mạng để quay phim mà. Cô thậm chí còn gọi những người ghét mình là lũ khốn nạn. Trên thực tế, có một mối nguy hiểm tiềm ẩn khi họ ly hôn. Phùng Thiệu Phong đã thể hiện sự nhút nhát của mình trong một cuộc phỏng vấn khi còn trẻ. Anh chia sẻ rằng Triệu Lệ Dĩnh không đeo nhẫn khi kết hôn. Thậm chí nhẫn cưới cũng là thứ anh mua một cách bốc đồng. Câu nói vàng ngọc mà anh thường nói trong những năm tháng đó, cô ấy chỉ muốn có một mối quan hệ thôi sao? Cô ấy không muốn sống cùng tôi sao? Thái độ của Triệu Lệ Dĩnh trực tiếp hơn. Khi được hỏi tại sao lại chọn Phùng Thiệu Phong, cô chỉ trả lời, tôi đủ già rồi. Sau này, khi đứa liên tục hỏi chồng cô tặng quà gì, nhưng cô thậm chí không nhấc mí mắt mà chỉ nói, hãy mang đứa trẻ qua xem trước đã. Người trong giới đã tiết lộ mẹ của Phùng Thiệu Phong là người có tính cách cứng rắn. Những thủ đoạn dùng để ép Nini rời đi đủ sức viết cả một tiểu thuyết võ hiệp cung đấu. Hơn nữa còn trực tiếp đem ảnh riêng tư của Nini ra làm con bài mặc cả. Khi cư dân mạng phàn nàn rằng thầy Phùng là con cưng của mẹ, ông thậm chí còn không dám đánh rắm. Đây thậm chí còn là một vụ va chạm lớn hơn khi nhắc đến Triệu Lệ Dĩnh. Cô gái lao động vất vả ở vùng nông thôn Hà Bắc và bà lão giàu có ở Thượng Hải giống như hai ngọn lửa xung đột. Khi Triệu Lệ Dĩnh ở cữ sau khi sinh con, các món canh bổ dưỡng do mẹ chồng cô chế biến phải chia thành nhiều cấp độ khác nhau, béo ngậy đến mức có thể khiến người ta nghẹn thở. Có lần, Triệu Lệ Dĩnh nôn sau khi uống rượu và mẹ đổ hết canh gà vào bồn cầu. Trong 4 năm này, hai người họ đã sống ở hai thế giới song song. Phùng Thiệu Phong sống cuộc sống bán hưu trí. Năm ngoái, anh ấy tham gia một vở kịch và dành phần thời gian còn lại ở nhà máy rượu. Bạn gái mới của anh, Yulinria, kém anh 19 tuổi và thường đi cùng anh vào siêu thị với những chiếc áo sơ mi rẻ tiền chỉ có giá 100 nhân dân tệ. Khi được chụp ảnh vào tháng trước, cả hai đang chia nhau một chiếc bánh kép trên xe và rất thích thú. Triệu Lệ Dĩnh thì lại làm điều ngược lại. Bộ phim Gió mùa hè đã giúp cô giành được giải thưởng Phi Thiên và giải Kim Ưng cùng một lúc, trở thành người đầu tiên của 85 Hoa giành được cả hai giải thưởng. Nhưng giá cả vẫn ổn định quanh năm. Năm ngoái, anh được chụp ảnh đang đọc lời thoại trong khi đang truyền dịch. Những báo cáo cho rằng cô có vẻ đúng sau khi xem lịch trình của cô ấy. Tiêu chuẩn để chỉ trích hai người này hiện nay đã khác. Trong trailer phim mới của Triệu Lệ Dĩnh, cô hóa trang thành công nhân xây dựng. Một số người chỉ trích làn da mỏng manh và da thịt mềm mại của cô, nói rằng không giống một cô gái lao động. Tình hình của cô ấy trở nên tồi tệ hơn sau khi cô ấy phản ứng. Cư dân mạng đồng loạt chỉ trích cô vì lợi dụng đặc quyền 2,08 triệu nhân dân tệ. Người bình thường đã bị chặn từ lâu nếu chửi bới trên nền tảng này, nhưng người nổi tiếng lại được phép chửi thề. Cô thậm chí còn mất đi hợp đồng quảng cáo cho một số thương hiệu xa xỉ. Ngược lại, Phùng Thiệu Phong lại đưa bạn gái trẻ của mình lên danh sách tìm kiếm hot. Phần bình luận tràn ngập về mùa xuân thứ hai của đàn ông trung niên. Năm ngoái, khi anh bị đồn là lừa dối vợ, có rất nhiều thông tin tiêu cực về anh, nhưng giờ một cư dân mạng đã đưa ra một bản tóm tắt tuyệt vời. Tình yêu của chồng cũ được gọi là cởi mở. Trong khi tình yêu của vợ cũ được gọi là lừa dối, thế hệ cư dân mạng này phán đoán vụ việc dựa trên tâm trạng của họ. Điều duy nhất có thể giúp hai người này hòa hợp chính là cậu con trai của họ. Ngày 15 hàng tháng luôn là ngày bàn giao. Phùng Thiệu Phong thậm chí còn không ra khỏi xe để đưa con đến khu nhà của Triệu Lệ Dĩnh. Có lần, giới truyền thông phát hiện Phùng Thiệu Phong bế con chạy về phía khu dân cư, theo sau là 5 trợ lý khiêng ô tô đồ chơi, cảnh tượng như đàn kiến chuyển nhà. Năm ngoái, đứa trẻ phải nhập viện vì bệnh viêm phổi, họ thay phiên nhau trông chừng và được y tá nhận ra. Cô y tá trẻ tiết lộ, họ thậm chí không nói một lời khi bàn giao ca trực. Nhưng họ biết hồ sơ bệnh án của đứa trẻ được lưu ở đâu còn rõ từ về tương lai tốt đẹp hơn, trong đơn ly hôn không còn chỉ là một lời khen nữa.
Ngay khi đoạn giới thiệu phiên bản mới của Địch Nhân Kiệt do Phùng Thiệu Phong thủ vai được tung ra, các bình luận đều nói rằng nghệ mùa xuân đã đến với các nam diễn viên trung niên. Bộ phim truyền hình ly kỳ Thế giới bên kia của Triệu Lệ Dĩnh sẽ lên sóng vào tháng tới và poster nhân vật phủ bụi đã trở thành chủ đề nóng. Nhưng dư chấn từ lời chửi thề của người mẹ đứa trẻ vẫn chưa kết thúc. Dưới bài đăng mới nhất của Triệu Lệ Dĩnh có nhiều bình luận gay gắt. Chị ơi, chị càng chửi thì bọn ghét càng vui. Cô và Phùng Thiệu Phong đã dành 4 năm để thực hiện một chương trình truyền hình thực tế. Ly hôn có thể đẹp đẽ, nhưng cuộc sống luôn luôn là